họ công ty từ thiện về chó đó là họ giống như là họ đi rescue những cái animal, là họ thí dụ như những con chó mà nó bị bắt, hay là những con chó mà nó bị bệnh, thì cái organization này là họ đang gây quỹ, nhưng mà họ accept Dogecoin, Bitcoin và Ethereum. Thì cái điều mà khá đơn giản cho chị mình thấy được đây là một công ty, nó cũng không phải là nhỏ, nó là một cái công ty ở bên Chicago, là một cái non-profit cũng khá ok. Nhưng mà cái điều mà chị mình muốn nói tới đây là cái cryptocurrency như là Bitcoin, Dogecoin và Ethereum, thì bây giờ từ từ mình thấy đó là những công ty từ thiện họ đã accept Dogecoin, thì từ từ sẽ có những công ty từ thiện khác họ sẽ accept Dogecoin, thì từ từ nó cũng tạo thêm cái hiệu ứng của đám đông, đó là business nó accept, nhà băng nó accept, nhiều người họ accept, và sau đó quốc gia nó sẽ accept, thì từ từ nó sẽ mainstream, nó trở lên, chỗ nào cũng có hết, thì cái Dogecoin nó sẽ gia tăng nhiều cái giá trị cho nhiều người biết tới.